Nhiệm vụ sự kiện 2v2 để có thể giành lấy 100 coin đang diễn ra rất là thường xuyên và có tuổi đời lâu rồi đúng không? Và 10 triệu sát thương chính là cái ngưỡng mức cao nhất và cuối cùng các bạn cần phải đạt được để có lượng coin này. Cũng tùy vào mức lực chiến của tài khoản của các bạn, nhưng mà mình thấy là hầu hết những cái tài khoản mức lực chiến khá là thấp cũng đã có cái nhiệm vụ bắt các bạn phải gây ra 10 triệu sát thương. Và với một cái tài khoản có lực chiến thấp giống như ở đây của mình hoặc là thấp hơn chút xíu của các bạn thì việc có thể gây ra 10 triệu sát thương thực sự rất là khó và gian nan. Đôi khi việc này sẽ khiến các bạn nản lòng và chùn bước. Nhưng đừng lo, đã có mình ở đây. Trong video này mình sẽ giới thiệu với các bạn top những các loại vũ khí giúp các bạn lực chiến thấp có thể là đạt đến con số 10 triệu sát thương một cách nhanh nhất để khiến các bạn không quá là mệt mỏi trong những cái sự kiện như này nhé. Welcome back to my channel. Hi, xin chào các bạn, chào mừng đã quay trở lại với kênh của mình. Trong video này mình sẽ giới thiệu đến các bạn những cái loại vũ khí được mình đánh giá cao để mọi người sớm hoàn thành cái nhiệm vụ gây 10 triệu điểm sát thương và giành 100 coin trong cái sự kiện 2v2 mà nó thường xuyên diễn ra nhé. Ứng cử viên đầu tiên mình muốn giới thiệu đến các bạn đó chính là súng nhiễu. Khẩu này về trên thông số lý thuyết cơ bản sát thương không quá là ấn tượng. Tuy nhiên nó có gì đây? Bán kính sát thương và bán kính gây sát thương lên đến 7 m. Cái thời gian nó gây ra sát thương theo bán kính là 0.3 giây và đặc biệt nó có thêm phần trăm xuyên kiên là 10%. Nếu như mà các bạn bắn khẩu này theo kiểu là bắn trực diện, đập vào mặt của đối phương rồi phát nổ thì khẩu này lại không quá là ấn tượng. Cho nên để có một lượng sát thương dồi dào khi sử dụng khẩu này, mọi người nên lựa chọn những cái hướng bắn. Một là bắn lướt trên đỉnh đầu, hai là bắn lướt ở phía mạn sườn, 3 là có thể bắn xuống chân. Thì đây chính là những cái hướng bắn tối ưu và giúp các bạn có thể gây ra được những cái lượng sát thương rất là lớn. Tại sao lại như vậy nhỉ? Nói lại một chút nhá. Cái khẩu súng nhiễu này nó có cái cơ chế gây sát thương rất là đặc biệt. Viên đạn nó bắn ra giống như một quả cầu năng lượng vậy. Luôn luôn có những cái tia năng lượng nó nảy ra. Và khi gặp đối phương trong phạm vi là bán kính 7 m ấy, cái tia đó sẽ tự động liên kết đến mục tiêu và gây sát thương. Nếu mà các bạn bắn được theo những cái hướng mình vừa nói ấy, thì cái viên đạn này nó vừa gây sát thương trước mặt này, đi đến mạn sườn gây sát thương ra mạn sườn này, và tiếp tục qua sau lưng thì gây ra sát thương sau lưng. Nó cũng tương tự với những cái vị trí khác. Bởi vậy khẩu này nó không chỉ dừng lại ở mức sát thương cơ bản mà nó còn có cả lượng sát thương x2 các thứ ở phía sau lưng nữa. Thời gian nạp đạn cũng rất là nhanh, cơ bản ở mức là 5.5 giây khi không hề có cái ghép. Mọi người cho dù là có cái ghép màu xanh thôi thì cũng giúp cho khẩu này khỏe hơn rất là nhiều, đặc biệt là cái ghép giảm thời gian nạp đạn. Thực sự khẩu này rất là khó chịu trong 2v2. Cho dù là đối phương ẩn nấp thì cái phạm vi 7 m bán kính cũng đủ để có thể là khiến đối phương nhăn mặt và cảm thấy sợ hãi. Chốt lại như sau, súng nhiễu là loại vũ khí lý tưởng trong chế độ 2v2. Hãy bắn chú ý đường đi của viên đạn, các bạn sẽ gây ra được lượng sát thương vô cùng lớn cho dù là đối phương ẩn nấp. Và việc có thêm một chút thời gian giảm nạp đạn của khẩu này nữa thì việc các bạn có thể gây ra lượng sát thương liên tục là vô cùng dễ dàng. Còn ngần ngại gì mà không đầu tư một khẩu súng nhiễu đúng không? Và nếu như các bạn có một con Stalker, Breakout hoặc Orion thì việc các bạn có thể hoàn thành 10 triệu sát thương theo mình là không hề quá khó và mất nhiều thời gian nhé. Kể đến tiếp theo của chúng ta đó chính là dòng cận chiến. 2v2 mà không nói về dòng cận chiến thì chắc chắn là sẽ rất là thiếu đúng không? Ứng cử viên mình muốn nói đến ở đây đó chính là bộc phá này, vòng cung và súng lửa. Thế còn lựa chọn cái nào đây thì mọi người cũng xem là các bạn có cái ghép của khẩu nào ngon nhất thì các bạn dùng, thì cái đó nó sẽ giúp các bạn tối ưu và gây ra được lượng sát thương lớn nhất. Và chắc chắn rồi, để phát huy được sức mạnh của dòng cận chiến các bạn cũng cần có những cái con robot phù hợp cho lối chơi này đúng không? Một con Zapper khung lực chiến thấp cũng rất là tốt, một con Azure Guardian cũng không hề tệ một chút nào nhé. Việc của các bạn ở khung lực chiến thấp mà chơi những cái dòng cận chiến chưa có nhiều robot khống chế ngon ấy là hãy chờ đợi rình con mồi đến khống chế và tấn công. Chỉ có như vậy các bạn mới có thể hoàn thành nhiệm vụ một cách nhanh nhất nhé. Tiếp theo mình muốn giới thiệu đến các bạn đó chính là bệ pháo. Các bạn chớ coi thường, ở cái khung lực chiến thấp thực sự combo Stalker bệ pháo 8 giúp mình rất là nhiều trong việc hoàn thành nhiệm vụ gây 10 triệu điểm sát thương. Các bạn hoàn toàn có thể bắn trực diện vào đối phương hoặc chọn những cái vị trí bắn đập nếu như đối phương cố tình tránh né,
Một con Stalker sẽ giúp các bạn có thêm 50% sát thương, sẽ giúp các bạn rất là nhiều đúng không? Hoặc nếu như sau này các bạn mua được Breakout thì nó cũng là một sự lựa chọn tuyệt vời, giúp các bạn cứng cáp hơn cũng như là né tránh được nhiều nguy hiểm so với việc các bạn dùng một con Stalker. Tiếp theo là một cái dòng vũ khí mình rất là ưa thích, đó chính là dòng tỏa. Dòng tỏa ở đây thì không thể thoát được rồi là cối lựu đạn cũng như là pháo băng. Cả hai loại vũ khí này đều giúp mình rất là nhiều và thực sự mình cũng đánh giá rất là cao với hai cái khẩu này. Với cối lựu đạn thì lời khuyên ở đây chắc chắn là cối 10 rồi. Với những cái bạn không được chiến thấp thì cối 10. Các bạn có thể dùng cối lựu đạn 10 với bệ tên lửa 6 hoặc là với bệ tên lửa 8 tùy vào cái mức năng lượng mà robot các bạn đang có nhé. Cái việc combo này có thể dồn sát thương nhanh, sát thương lớn này, thêm những cái phần trăm gây sát thương phía sau lưng theo phạm vi nổ này, mà các bạn có thêm những con tăng sát thương hoặc là khống chế cứng ấy, thì 10 triệu sát thương nó khá là nhanh. Cái này mình dùng nhiều rồi nên mình có thể tự tin giới thiệu đến các bạn. Tương tự như cối lựu đạn đó chính là pháo băng, nhưng mà pháo băng nó có ưu điểm hơn là nó làm chậm. Lượng sát thương của pháo băng về cơ bản là ít hơn cối lựu, nhưng cái việc nó làm chậm thì nó sẽ giúp cho tỷ lệ các bạn bắn trúng dễ dàng hơn. Hơn hết là khẩu này nó cũng có phạm vi nổ nên là những cái đối phương cố gắng ẩn nấp ấy cũng dễ bị cái khẩu này nó sờ gáy. Và chắc chắn rồi, lượng sát thương lớn này, làm chậm này, có bán kính nổ này, tụ hợp lại thì việc các bạn có thể hoàn thành 10 triệu sát thương với cối lựu đạn và với pháo băng hoàn toàn là đơn giản đúng không? Đó chính là những cái sự gợi ý của mình cho những cái bạn lực chiến thấp và đang chật vật hoàn thành cái nhiệm vụ gây 10 triệu điểm sát thương trong cái chế độ 2v2. Một hầm có 5 vị trí, các bạn cố gắng đầu tư được tầm 3 hoặc là 4 vị trí có lắp những cái loại vũ khí mà mình vừa nói thì mình có thể đảm bảo với các bạn là 10 triệu sát thương nó sẽ không gây cản trở cho mọi người quá là nhiều. Mọi người có ít thời gian thì mọi người cũng có thể hoàn thành được cái nhiệm vụ khó khăn này nhé. Video của mình đến đây thôi, hy vọng là nó sẽ giúp ích được các bạn trong quá trình làm nhiệm vụ. Và nếu như thấy hay, hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.